Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nắm đợi mũ hưu câu cổ giống như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu giống như trong hình nha. Đầu tiên mình sẽ dùng len màu vàng để móc cái phần mũ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn lại, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc 6V, mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân móc tiếp theo 1V, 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 và chân móc cuối cùng 1V. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1V, đầu tiên là 1x, đánh dấu lại. Trong móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1B, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1V 1x nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x. Mình được một cụm 1x 1V 1x nha. Cụm tiếp theo 1x, 1V, 1x. Cụm tiếp theo 1x, 1V, 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 và hàng số 6 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn, tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên, 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 6 nha. Sau khi móc đến cuối hàng số 6 thì mình sẽ đổi qua len màu nâu nha. Đâm kim móc vào cái chân móc cuối cùng, kéo cái sợi len màu nâu qua,
trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Siết cái sợi len màu nâu này lại nha. Lên một mũi móc xích qua hàng số 7. Hàng số 7 thì mình sẽ móc là 3x1v, nhưng mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài thôi nha. Đây mình móc vào cái cạnh này thôi. Mình kẹp luôn cái sợi thừa vào luôn. Một, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 1v. 1, 2, 3, 1v. 1, 2, 3, 1v. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 30 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Mình sẽ cắt cái sợi len màu vàng này bỏ đi nha. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 4x1v, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 2x1v 2x nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 1v. 1, 2. Như vậy là mình được một cụm 2x 1v 2x nha. Cụm tiếp theo 1, 2, 1v. 1, 2. Cụm tiếp theo 1, 2, 1v. 1, 2. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 36 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Kéo len ra cắt len luôn. Mình sẽ dùng kim khâu để giấu sợi đi nha. Đưa cái sợi len này ra phía mặt trái. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần mũ nha. Mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần thân nha. Mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng mà lúc nãy mình móc cạnh ngoài á, thì bây giờ mình móc cạnh phía trong nha. Đây sẽ là hàng số 9. Kéo len qua. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái trong móc đầu tiên này một mũi móc đơn. Siết len lại. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên này luôn. Bốn, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên.
Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích, hàng số 10 và hàng số 11 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn, tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào trong mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 12 lên một mũi móc xích. Hàng số 12 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trong móc tiếp theo móc một mũi hạt bắp, mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Mình sẽ có được 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chân móc tiếp theo móc một mũi hạt bắp, mình sẽ lấy len 4 lần nha. 1, 2, 3, 4. Mình cũng có 5 cái vòng dây trên kim luôn, kéo len qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 và hàng số 14 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn, tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chân móc tiếp theo móc một mũi hạt bắp, lấy len 4 lần nha. 1, 2, 3, 4. Mình được 5 cái vòng dây trên kim, mình kéo len qua hết luôn.
4 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4. Chân móc tiếp theo móc một mũi hạt bắc, cũng lấy len 4 lần. 1 2 3 4. Mình sẽ có được 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Kéo lên qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích. Hàng số 16 thì mình sẽ móc là 12A, 12 cái mũi giảm. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. 1, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích. Kéo len ra. Mình tiến hành nhò gòn vào luôn nha. Sau khi nhò gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng, hàng số 17 nha. Hàng số 17 thì mình sẽ móc là 6A, 6 cái mũi giảm. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo len ra chừng một đoạn dài để mình khâu nha. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu cái vòng tròn này lại. Mình chỉ khâu vào cái cạnh phía ngoài thôi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần thân nha. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho mọi người gắn mắt. Mắt thì mình sẽ gắn giữa hàng 11 và 12. Đây là hàng số 9, hàng số 10, hàng số 11, hàng số 12. Giữa hàng 11 và 12 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn một mắt ở đây. Hai mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc, 1 2 3 4. Mình sẽ gắn một mắt ở đây. Mọi người sẽ gắn hai mắt vào đây và đây nha. Đây là sau khi mình đã gắn mắt xong nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu nâu để móc cái phần sừng nha. Tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn 6 mũi móc đơn. 1 2 3
4, 5, 6. Kéo khít cái vòng tròn lại. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là một x một a nha. Đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Mũi tiếp theo mình sẽ móc mũi A. Mình sẽ tháo kem đánh dấu ra cho dễ móc nha. Mũi A thì mình sẽ lấy cạnh ngoài thôi, đó là mũi giảm. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc cuối cùng còn hai cái chân móc nè, này là thành một mũi A nha. Sau đó trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, nhưng mình sẽ đổi qua len màu vàng rồi mới trượt mũi nha. Đâm kim móc vào cái chân móc cuối cùng, kéo cái sợi len màu vàng qua. Sau đó trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Mình còn được 4 mũi móc đơn nha. Kéo sợi len màu nâu này xuống, sau đó mình cắt bớt đi. Mình sẽ nhét cái sợi màu nâu này vào phía trong nha, để cho nó đỡ rối. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 đến hàng số 4 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Kẹp luôn cái sợi thừa màu vàng vào luôn. 1, 2, 3, 4. Sau đó trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 4 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Kéo len ra chừa một đoạn dài để mình khâu. Như vậy là mình đã làm xong một cái sừng nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái sừng giống như vậy nữa nha. Đây là hai chiếc sừng sau khi mình đã làm xong nha. Mình sẽ dùng len màu vàng để móc cái phần tay nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 5 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4, 5. Sau đó kéo khít cái vòng tròn lại. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 5V. Kẹp luôn cái sợi thừa vào để đỡ phải giấu sợi nha. Mũi V sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1V. Và chân móc cuối cùng 1V. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có được 10 mũi móc đơn nha. Kéo len ra, chừa một đoạn dài để mình khâu nha.
Tháo cái kim đánh dấu ra, cắt cái len thừa này đi. Như vậy là mình đã được một bên tai nha. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu cái tay này cho nó cụp lại nha. Đây mình sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên. Đó, mình sẽ khâu cho nó cụp lại như vậy nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một chiếc tai giống như vậy nữa nha. Đây là hai chiếc tai sau khi mình đã làm xong nha. Tiếp theo thì mình sẽ tách hai sợi len màu nâu ra để mình móc cái đốm nhỏ nhỏ nha. Mình sử dụng kim 1.25 của Hamanaka. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo len ra, cắt len luôn nha. Sau đó mình đưa cái sợi len ra phía sau nè. Cột hai cái sợi dây này lại với nhau. Như vậy là mình đã được một cái đám nhỏ nha. Mọi người muốn làm bao nhiêu tùy theo ý thích của mình nha. Về cái phần sừng thì mình sẽ khâu ở hàng số 2 nha. Mình sẽ đâm kim lên. Khâu thành cái vòng tròn nha. Sau đó đâm kim xuống dấu sợi luôn. Như vậy là mình đã khâu xong một bên sừng nha. Mọi người sẽ khâu tương tự như vậy cho bên còn lại luôn nha. Đây là sau khi mình khâu xong hai chiếc sừng nha. Mình sẽ khâu cái phần tai này vào giữa hàng số 2 và 3 luôn nha. Đây mình sẽ đâm kim ở đây. Sẽ đâm kim móc vào cái mũi móc này. Sau đó đâm xuống. Tiếp đến mình sẽ đâm từ trên xuống để cho cái tay nó nằm xuống. Rồi mình giấu len cắt sợi luôn nha. Như vậy là mình đã khâu xong một bên tai nha. Mọi người sẽ khâu tương tự như vậy cho bên còn lại nha. Đây là sau khi mình đã khâu tai vào xong nha. Tiếp theo thì mình sẽ dán các đốm nâu vào. Mọi người dán tùy theo ý thích nha. Mọi người dán ở đâu cũng được nha. Đây là sau khi mình đã gắn các đốm vào xong nha. Như vậy là mình cũng đã hoàn thành xong bé nấm đội mũ hươu câu cổ rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha.
Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.